Một bản tình ca bất hủ, lãng mạn và trữ tình của Trịnh Công Sơn. Du ta ngậm ngùi. Vậy chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe một giai điệu rất êm ái và nhẹ nhàng chạm đến trái tim ta, và chúng ta nghe mãi mà không bao giờ chán. Thank you.